Cơm hộp ở công trường đối diện trường đại học, 13.000 là no căng bụng. Tôi không chỉ tự mình đi ăn, mà còn miễn phí mang cơm về cho bạn cùng phòng. Nhưng hôm nay, bọn họ lại quay ra hỏi tôi, Liễu Như Yên, rõ ràng được thêm cơm miễn phí. Sao mày không lấy thêm đồ ăn cho tụi tao hả? Tôi đáp, lấy nhiều mà ăn không hết thì chẳng phải phí lắm sao? Ai ngờ họ lại phá lên cười, rồi cùng nhau chế nhạo, tụi tao bỏ tiền ra. Ăn không hết thì vứt đi. Tao thấy mày cố ý lấy ít cơm cho tụi tao, để ông chủ thưởng cho mày một bữa miễn phí đúng không? Không ngờ mày lại trơ trẽn đến vậy. Sau này khỏi cần mày mang cơm nữa, tụi tao tự đi ăn. Cái lợi này tụi tao thà để ông chủ hưởng, còn hơn để mày chiếm. Tôi nghe mà ngớ người luôn. Cái quầy cơm hộp công trường đó chính là của nhà tôi mở đấy. Tan học xong, tôi lao ngay sang quầy cơm hộp đối diện trường. Lúc này, trước quầy đã đông nghẹt mấy anh công nhân. Ai cũng khen cơm nhà tôi sạch sẽ, ngon mà lại no căng. Mẹ tôi thấy tôi tới, liền đưa ngay một hộp đầy trứng rán chua ngọt, cùng thịt kho tàu cho tôi. Mùi thơm làm tôi ngẩn ngơ luôn. Ăn no căng bụng xong, tôi dựa theo khẩu vị ba bạn cùng phòng, đóng cơm rồi chạy về trường. Nhưng khi về đến ký túc xá, bạn cùng phòng lại nhìn tôi với ánh mắt lạnh băng. Tôi ngơ ngác hỏi, mấy bạn sao thế? Cố Văn liếc tôi, mày còn dám hỏi à? Mày làm gì mà không biết hả? Tôi càng mù mờ hơn. Tôi làm gì đâu. Tôi đi mua cơm hộp cho mấy bạn mà. Liễu Như Yên, hèn gì mày tích cực mua cơm cho tụi tao thế? Hóa ra bên trong có uẩn khúc thật. Tôi thầm nghĩ trong bụng, chẳng lẽ tụi nó biết quầy cơm là nhà tôi mở rồi giận? Giận thật rồi sao nổi. Nhưng Cố Văn lại bảo tôi, Liễu Như Yên, nếu không nhờ Lý Mai lén đi theo mày, tụi tao còn chẳng biết cơm hộp công trường được thêm canh với cơm miễn phí. Hóa ra là chuyện này. Tôi thở phào nhẹ nhõm, giải thích, tôi đã bảo mấy bạn từ trước rồi. 13.000 là no căng, nhưng mấy bạn không ăn tại quầy, thì làm sao thêm canh với cơm được? Nhưng Lý Mai lại tỏ ra không vui. Không thêm canh cơm được, thì mày lấy thêm đồ ăn về đi chứ. Lý Mai, lấy nhiều mà ăn không hết, chẳng phải phí làm sao? Mày lo tao ăn hết hay không làm gì? Ăn không hết thì tao vứt. Có cần mày cầm tiền của tao đi làm tiết kiệm không? Nhà mày ở quê, điều kiện khó khăn nhất. Tao nhớ mày hay kể hạt gạo nào cũng là mồ hôi. Hôm nay lại nói thế này. Tôi nghe mà ngẩn người. Đúng lúc đó, trưởng phòng Trương Tuyết cũng về. Tôi tưởng bạn ấy sẽ đứng ra hòa giải. Ai ngờ lại quay sang hỏi tôi, Liễu Như Yên, nói thật đi, mày cố ý lấy ít cơm cho tụi tao mỗi ngày, để ông chủ thưởng mày cơm miễn phí đúng không? Tôi sốc toàn tập luôn. Liền mở hộp cơm của Lý Mai ra. Lý Mai, 13.000, là một món mặn 3 món chay no căng. Tôi biết mấy bạn ăn ít, nên đặc biệt nhờ ông chủ thêm một món mặn cho các bạn. Thế này là 2 mặn 3 chay. Chẳng phải ngon hơn lấy một mặn 3 chay, rồi ăn không hết lại vứt đi sao? Trương Tuyết nghe xong, cũng cầm hộp cơm của mình lên xem. Món mặn trong hộp cậu ấy, quả nhiên là món cậu ấy thích nhất, chả rán và đùi gà kho tàu. Nhưng cậu ấy chỉ vui được một thoáng, rồi mặt lại đổi sắc. Liễu Như Yên, dù có toàn thịt đi nữa, thì cũng là ông chủ vui lòng cho. Liên quan gì đến mày đâu? Cố Văn cũng mắng tôi. Liễu Như Yên, tao vừa thấy hết rồi. Mày ăn xong phần của mày, chẳng thèm trả tiền. Nói xong, cậu ta còn bảo 2 người kia. Mấy bạn không biết đâu, nó gặp bà chủ còn thân hơn mẹ nó. Bà chủ đưa hẳn một hộp đầy trứng rán và thịt kho tàu. Đó toàn là phần nó bớt từ tụi tao đấy. Lời này của cậu ta làm tôi tức mà buồn cười. Nhưng Lý Mai lại bị tôi chọc giận. Không ngờ mày trơ trẽn đến thế. Sau này khỏi cần mày mang cơm nữa, tụi tao tự đi ăn. Cố Văn cũng hùa theo. Ăn một mặn 3 chay tụi tao cũng chịu. Cái lợi này tụi tao để ông chủ hưởng, chứ không để mày chiếm. Tôi nghe mà. Tụi nó đâu biết bà chủ chính là mẹ ruột tôi. Quầy cơm hộp là nhà tôi mở. Bố tôi là quản lý công trường. Vì thương mấy anh công nhân nên bảo mẹ tôi mở quầy cơm hộp. Học kỳ này quầy cơm vừa mở ngay khu đại học, nên ngày nào tôi cũng chạy qua đó. Sau đó bạn cùng phòng cũng muốn ăn, tôi mới bắt đầu mang cơm cho họ. Ai ngờ mới có nửa tháng, tụi họ đã quay lưng với tôi hoàn toàn. Thế là tôi nói luôn, nếu mấy bạn không tin tôi, thì sau này tự đi ăn đi. À đúng rồi, hôm nay mỗi người 13.000. Mấy bạn chưa chuyển cho tôi đâu. Nhưng Cố Văn cười khẩy, Liễu Như Yên, nếu không nhờ tụi tao, mày được ăn cơm miễn phí nửa tháng à? Mày chiếm lợi lớn thế rồi, còn dám đòi tiền cơm của tụi tao.
Lý Mai vừa nhai thịt kho vừa quát tôi, Liễu Như Yên. Mày mà chịu lấy thêm đồ ăn. Tao ăn được 2 bữa luôn. Hại tao ngày nào cũng tốn thêm tiền một bữa. Mất mắt này tao biết đòi ai đây? Trưởng phòng Trương Tuyết còn thẳng thừng, không bắt mày bù tiền chênh lệch. Là dạy cho mày rồi. Còn đòi tiền cơm nữa hả? Nói xong, cậu ta đá tôi ra khỏi nhóm chat 4 người. Rồi chặn tôi luôn. Tôi tức đến mức cả đêm không ngủ ngon. Chỉ nghĩ ngày mai phải ăn nhiều để bù lại. Nhưng đến quầy cơm hôm sau, tôi thấy cả đám người vây quanh. Hóa ra hôm qua Lý Mai viết bài vu tôi kiếm trác từ việc mang cơm, đăng lên mạng xã hội để bêu xấu tôi. Cô ta định chơi xấu tôi, nhưng lại khiến mọi người phát hiện. Cơm hộp công trường đối diện trường ngon thế nào. Thế là hôm nay cả đống người kéo đến thử. Làm nhà tôi đông gấp mấy lần bình thường. Lúc đó, tôi thấy Lý Mai cũng đang mua cơm, liền lén tới gần xem. Cô ta càu nhàu, hộp này có rau mùi, tôi không ăn. Hộp kia có hẹ, tôi cũng không ăn. 6 loại cơm hộp mà chẳng cái nào vừa ý Lý Mai. Lên mê mãi, cô ta cáu. Hỏi mẹ tôi, cô ơi, tôi tự chọn món được không? Vừa nói xong, một anh đứng sau đã bực mình. Tôi bảo cô xong chưa đấy? Đây là quầy cơm hộp. Cô tưởng nhà hàng à? Thích thì ăn, không thì biến, đừng làm chậm trễ người khác. Lý Mai giật mình, vội vớ đại một hộp, trả 13.000 rồi chuồn mất. Chẳng mấy chốc cơm hôm nay bán hết veo. Tôi kể chuyện hôm qua cho mẹ nghe. Mẹ thương quá, nhét cho tôi 500.000. Mai mẹ làm riêng cho con sườn kho tàu nhé. Nửa tháng nay đúng là khổ vì mấy đứa rồi. Sườn kho và 500.000 làm tôi vui hẳn. Tâm trạng tốt lên ngay tức thì. Về đến ký túc xá, tụi nó lại bắt đầu nói móc. Cơm hộp phải tự đi mua mới được, kẻo bị người ta bớt xén. Nhìn hộp đấy ắp này xem, đủ tao ăn 2 bữa luôn. Trương Tuyết và Cố Văn thì ngay trước mặt tôi, đổ nửa hộp cơm còn lại vào thùng rác. Cùng bỏ 13.000. Ăn không hết thì vứt, sướng ghê. Mấy ngày sau đó, quầy cơm mẹ tôi càng ngày càng đông. Ba bạn cùng phòng chen không nổi để mua cơm, đành chuyển sang ăn căng tin trường. Nhưng đã quen cơm hộp ngon mà rẻ, giờ nhìn món canh nhạt nhẽo ở trường, tụi nó cứ thấy tiếc hoài. Cảm giác lỗ vốn sao nổi. Thế là Lý Mai lại kéo tôi vào nhóm chat. Mai mang cơm hộp cho tụi tao nhé. Tao muốn gà om vàng. Nhưng tôi thoát nhóm ngay tức thì. Lý Mai ngớ người. Liễu Như Yên, mày định làm gì vậy? Dù sao ngày nào mày cũng đi ăn. Tiện tay mang cho tụi tao tí có sao đâu. Tôi không dám đâu. Kẻo mấy bạn lại đi rêu rao tôi chiếm lợi ăn chùa. Trương Tuyết nghe thế cũng bực mình. Như Yên, bạn cùng phòng trêu chút thôi. Sao mày còn để bụng thế? Tụi tao đã bỏ qua hết rồi. Mày lại còn lên mặt. Đúng đấy, mày mang cơm cho tụi tao. Tụi tao cho mày ăn chùa luôn. Cơ hội tốt thế này tìm đâu ra nữa. Tôi lời đôi co với tụi nó, định đi rửa mặt luôn. Nhưng mấy bạn nữ khác lại chặn tôi lại. Chị Như Yên, nghe bảo chị chọn món được ở quầy cơm đó. Mang cơm hộp cho tụi em nhé. Được không chị? Lý Mai nghe vậy hét toáng lên. Nó bảo mang cơm miễn phí, nhưng toàn kiếm lời ngầm đấy. Con nó ăn còn chẳng tốn đồng nào. Giờ nó còn không thể mang cơm cho tụi tao nữa. Làm sao mang cho mấy bạn được? Mấy bạn nữ nghe xong vẫn năn nỉ tôi, năn nỉ chị mà. Tụi em trả mỗi phần thêm 1.000, được không? Nhưng tôi không muốn dây thêm rắc rối, nên nhẹ nhàng từ chối, đợi mấy bạn nữ kia đi khỏi. Tôi tưởng chuyện này xong rồi. Ai ngờ hôm sau mẹ tôi đột nhiên bảo, Như Yên này, hôm nay có 3 bạn nữ nhắn tin WeChat cho mẹ, hỏi nếu mang cơm hộp cho bạn cùng lớp mấy phần, có được tự chọn món không? Rồi còn hỏi mẹ có miễn phí một phần cơm được không? Tôi liếc nhìn WeChat của mẹ, thấy đúng là 3 bạn cùng phòng từng mắng tôi ăn và bảo tôi chờ chẹn đây mà. Xem ra tụi nó muốn tôi làm người mang cơm, để chúng phát hiện cơ hội làm ăn rồi. Tôi hỏi mẹ trả lời sao rồi? Mẹ chưa từ chối thẳng, bảo là phải bàn với người nhà đã. Thế thì dễ thôi. Tôi dùng điện thoại mẹ từ chối Trương Tuyết và Cố Văn trước, rồi đồng ý hợp tác với Lý Mai. Đến khi tôi về ký túc xá, thấy 3 đứa tụi nó của nhiên cãi nhau sùm. Trương Tuyết hét vào mặt Lý Mai, rõ ràng mày xúi tụi tao công kích Liễu Như Yên. Giờ mày lại định làm người mang cơm cho người khác hả? Sao cái lợi lại để mày hốt hết vậy? Cố Văn cũng hùa theo Lý Mai. Mày mắng Liễu Như Yên hăng lắm mà. Giờ lại thu 15.000 một phần cơm.
Mày có thấy xấu hổ không? Lý Mai tỉnh bờ đáp, mấy bạn ghen tị thì có. Thôi được, để tình bạn cùng phòng. Tao mang cơm cho tụi mày giá gốc 13.000 một phần. Thế nào? Hai đứa kia phì một tiếng, tức tối bỏ ra ngoài. Lúc này Lý Mai lại nhìn thấy tôi. Liễu Như Yên, không phải tao cướp việc của mày đâu nhé. Là bà chủ quầy cơm muốn hợp tác với tao. Tao cũng hết cách. Tôi ngoài mặt giả vờ buồn bã, nhưng trong lòng cười muốn xỉu. Lý Mai giờ đã sập bẫy của tôi. Cứ chờ mà khổ thôi.